La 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 la. Polo bear. La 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 la. Xin chào các bạn nhỏ. Hôm nay gấu Polo gặp những con vật dễ thương này ở nông trại. Cùng xem nhé. Đây là con gà. Con gà trống gáy. Ò ó o. Con gà mái đẻ trứng. Vậy con này là con gì? Con gà. Đây là con vịt. Con vịt kêu cạp cạp. Con vịt biết bơi dưới nước. Vậy con này là con gì? Con vịt. Đây là con heo. Con heo kêu ụt ịt. Con heo thích ăn và ngủ. Vậy con này là con gì? Con heo. Đây là con bò. Con bò kêu bò. Con bò thích ăn cỏ xanh. Vậy con này là con gì? Con bò. Đây là con ngựa. Con ngựa chạy rất nhanh. Vậy con này là con gì? Con ngựa. Vậy trong ba con vật này, con vịt, con heo, con bò, con nào đẻ trứng? Đúng rồi, là con vịt. Hôm nay các bạn đã học được con gà, con vịt, con heo, con bò, con ngựa. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo của gấu Polo. Nhớ nhấn like và đăng ký kênh để gặp lại Polo vào tuần sau nhé các bạn.